Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 19, sau khi Đoạn Đức bị người của Cơ Gia và Khương Gia bắt xuống hàn đàm, nhân cơ hội đó, Diệp Phàm đã liền rời đi khỏi nơi này. Giờ đây, Diệp Phàm chỉ biết chạy thật nhanh mà thôi, và chỉ trong thời gian ngắn, Diệp Phàm cũng vào được sâu bên trong rừng. Thế nhưng bất chợt, ở dưới hồ nước kia, một luồng dư chấn đột nhiên phát sinh, làm Diệp Phàm chấn động, lập tức quay đầu nhìn lại. Cảm giác nơi đây không ổn, Diệp Phàm lại tiếp tục trở ra bên ngoài, chờ đợi cấm chế mở ra. Trên đường đi, Diệp Phàm chợt nhớ ra một món bảo vật. Lấy ra hộp ngọc chứa đựng ngọc xà lan khi trước, Diệp Phàm hít sâu một hơi, mùi hương thơm ngát làm anh ấy bừng tỉnh. Ngay lập tức, trong đầu Diệp Phàm bất chợt nảy ra ý định sẽ tìm kiếm linh dược. Bởi vậy rất nhanh, anh ấy đã đi xung quanh nơi này để tìm cơ duyên. Tuy nhiên, trong lúc Diệp Phàm đi tìm linh dược, anh ấy phát hiện nơi hồ nước sâu kia cảnh tượng vô cùng hỗn loạn. Lúc này, đám quái vật ở dưới hồ nước ngoi lên rất nhiều, bởi vậy một cuộc chiến lớn giữa những gia thế cổ xưa và quái vật đã liền diễn ra. Đột nhiên trong lúc hỗn loạn, bốn phía của phế tích truyền vang tiếng leng keng, thì ra phù văn cấm chế đã xuất hiện những vết rách. Nhân cơ hội đó, rất nhiều người đã tẩu thoát qua những khe hở đó và ra ngoài. Thế vậy, Diệp Phàm nhanh chóng đi tới. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền xuyên qua khe hở kia và rời đi khỏi nơi này, trở lại với không gian bình thường bên ngoài. Diệp Phàm vui sướng. Suy nghĩ một hồi, anh ấy liền bước nhanh về phía trước. Thời gian cứ thế qua đi, Diệp Phàm cô độc bước trên đoạn đường dài. Và rốt cuộc, sau một hồi di chuyển, Diệp Phàm cũng tới được một cái thị trấn nhỏ. Đi một vòng xung quanh, cuối cùng Diệp Phàm dừng lại tại một quán trọ. Thấy Diệp Phàm đi vào, vị lão nhân kia đã ngay lập tức đi tới đón tiếp. Thế vậy, Diệp Phàm cũng liền gọi ra một vài món ăn. Ăn xong một bữa no nê, Diệp Phàm bất chợt nhớ ra mình không mang theo tiền. Bởi vậy, lấy ra một cái bình ngọc, đây chính là bình bách thảo dịch mà trong lúc thí luyện ở phế tích hắn đuổi được và đưa cho ông lão. Thế nhưng, ông lão kia từ chối mấy món đồ này. Ông nói với Diệp Phàm, anh ấy là người tốt, lần sau đi qua trả ông cũng chưa muộn. Nghe vậy, Diệp Phàm cảm động, anh ấy liền thuyết phục ông lão nhận lấy món đồ kia, còn mình, anh ấy sẽ ở lại đây làm việc để trả món nợ đó. Và tất nhiên, bị Diệp Phàm thuyết phục, ông lão không từ chối. Rất nhanh, ông đã sắp xếp cho Diệp Phàm một căn phòng nhỏ. Bước vào bên trong, Diệp Phàm liền nhìn qua một lượt. Sau đó, đến khi màn đêm buông xuống, Diệp Phàm mới quyết định tu luyện. Lấy ra một viên bồ đề lớn như hạt đào, Diệp Phàm cầm nó trên tay và bắt đầu quan sát cái thứ đang tỏa sáng ở trên tay mình. Cuối cùng, nắm chặt hạt bồ đề trong tay, Diệp Phàm bắt đầu vận chuyển kinh lực trong cơ thể hòa vào hạt bồ đề kia để quan sát kinh thư bên trong khổ hải. Nhất thời, tờ kinh thư đầy đủ liền hiện ra, sau đó bất chợt nó liền biến đổi, chữ cổ biến thành thần hoa, không ngừng tạo dấu ấn trong tâm hồn của Diệp Phàm, giống như vô số ngôi sao đang lấp lánh trong biển rộng vô ngần. Chứng kiến điều này, Diệp Phàm kinh ngạc vô cùng. Lúc này, Diệp Phàm có cảm giác hắn đã mở ra được rất nhiều cánh cửa, các loại thần quang đang tràn vào trong người anh ấy. Anh ấy nỗ lực muốn nắm bắt chúng, nhưng thần quang lại xuyên qua những cánh cửa đó mà đi, rất khó nắm bắt được. Cuối cùng, trở ra bên ngoài, Diệp Phàm cũng nhanh chóng tỉnh táo lại. Lúc này, trời cũng đã sáng, ánh nắng xuyên qua khe cửa mà vào. Tuy nhiên, chuyện không hay lại phát sinh, ở dưới quán trọ đột nhiên xuất hiện một đám người tay cầm hung khí lao tới. Đúng lúc bọn chúng định tấn công ông lão quán trọ thì Diệp Phàm xuất hiện và đỡ lấy hung khí. Sau đó, anh ấy liền táng cho bọn chúng một trận. Thế vậy, đám người kia sợ hãi liền bỏ chạy, Diệp Phàm muốn đuổi theo thì ông lão lại đột nhiên ngăn cản anh ấy lại. Sau đó, ông cũng liền kể cho Diệp Phàm nghe về sự tình trong trấn. Nghe xong, anh ấy vô cùng phẫn nộ, đám người kia thật quá đáng. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, ở bên ngoài xuất hiện một tên cưỡi ngựa đột nhiên đi ngang qua. Sau đó, hắn ta đột nhiên dừng lại ở trước cửa quán trọ. Nhìn vào bên trong, hắn ta suy nghĩ một hồi. Sau đó, đột nhiên từ trên lưng ngựa nhảy xuống mặt đất một cái nhẹ nhàng tiêu sái. Đứng trước cửa quán trọ, hắn ta im lặng một hồi rồi đột nhiên bước vào bên trong. Thế nhưng, khi thấy Diệp Phàm, hắn ta lại đột nhiên ra tay động thủ. Và liệu rằng, tiếp theo, Diệp Phàm có bị nguy hiểm không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Đến đây thì hết tập 20 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại!